Cuộc tình mình giờ là mơ, cuộc tình mình giờ là thơ. Ôi trái tim anh vẫn mong chờ, một lòng trọn đời thề nhớ, một lòng trọn đời thề yêu hứa. Trái tim anh sẽ chung tình, và rồi tình này sẽ mãi đem thật nhiều là hạnh phúc đến với em. Với em hỡi người, hãy nở một nụ cười nhé, chấp nhận một lời cầu hôn cho trọn đời mình luôn có nhau. Anh hứa sẽ mãi yêu em trọn đời, người yêu ơi. Anh hứa sẽ mãi cho em thật nhiều nhiều niềm vui. Cuộc tình đôi ta bạn bè thường nói đẹp đôi, mãi có nhau mình cùng chung bước. Hãy hứa sẽ mãi yêu em trọn đời, người yêu ơi. Dẫu có sóng gió nhìn em một lòng nguyện yêu anh, cho dù mưa giông cho dù bão tố phong ba, và em sẽ luôn nắm chắc tay anh đi hết quãng đời này. Người yêu ơi, hãy tin anh, tin em mãi. Cuộc tình mình giờ là mơ, cuộc tình mình giờ là thơ. Ôi trái tim anh vẫn mong chờ, một lòng trọn đời thề nhớ, một lòng trọn đời thề yêu hứa. Trái tim anh sẽ chung tình, và rồi tình này sẽ mãi đem thật nhiều là hạnh phúc đến với em. Với em hỡi người, hãy nở một nụ cười nhé, chấp nhận một lời cầu hôn cho trọn đời mình luôn có nhau.
Rồi hôm nay á, Trung An vô nó làm lễ bàn thờ ba. Xong rồi á, thì bây giờ nó sẽ dâng ly rượu lên cho bà nội. Để trình với bà nội á, là ngày mai Trung An nó cưới vợ. Và mời bà nội ngày mai đi dự lễ thành hôn của cháu nội của bà ở dưới nhà của ba má nó. Rồi về năm sau thì nó cất cái nhà mới ở thành phố, nó mời bà lên chơi. Rồi dâng rượu cho bà nội con. Nghe bà nói, thấy không? Chúc mừng con, chúc mừng cháu, chúc mừng cháu. Chúc mừng cháu trong năm hạnh phúc. Chúc bác bà nói. Rồi thôi, bây giờ chị Trung phát biểu mời anh em. Năm 25 tháng 11. Năm 26 tháng 2. năm mươi mốt sau đó mới mời ra nhà hàng dự tiệc. Bây giờ như là dự lễ. Thì cũng được lại đi cứ nấu tới đó một con. Mấy má, mấy bác, mấy chú xuống dự lễ thành hôn của con, và sau đó là tới dự tiệc của con ở nhà. Rồi, ok. Má ba chúc cho hai vợ chồng con trăm năm hạnh phúc, tạo dựng sự nghiệp vững vàng, sanh con ngoan, thành tài. Rồi bác Bảy chúc là hai con là hạnh phúc, rồi sau này gắn dạy con cái biết thương cha thương mẹ, thương anh em ráng làm ăn. Rồi chúc mừng con. Ở xã hội thì làm sao mà trên đại tá ngang á, trên đại tá được rồi. Trên đại tá, trên ông đó luôn à. Có cái vụ gì chứ trời. Gái là quốc trầm đâu á. Này đá nhẹ quá, đá hiếm lắm, bằng giám đốc tỉnh mới được rồi ta. Có chở về hồi xưa không phải. Dưỡng phòng là không còn nữa, dưỡng phòng vớt cua chót con cái một đợt có một. Được mười mấy ông. Mấy ông chính thủ, mấy ông làm cho mấy ông chở cho mấy ông nè kéo theo với ông cũng làm chính sách rồi ông. Mời anh đi. Mời anh đi. Bác Tư chúc vợ chồng con ha. Cố gắng xây dựng gia đình sao cho nó mà hạnh phúc với hạnh phúc cỡ bác Tư thôi, nhưng mà giàu hơn bác Tư thì ngon. Cái bụng mệt á, chúc hai vợ chồng con trăm năm hạnh phúc nha. Đó luôn, đó luôn. Phát đạt. Đó luôn, mặc đồ đó. Vô luôn, vô luôn, vô luôn. Bách. Với lại ba năm má năm lên. Gì vậy? Mời đáng quán đó. Mặc liễu được không? Cứ con mời bác sáng, bác sáng. Được hơn. Chúc con viên mãn ha. Nói theo truyền thống ba con thì sanh mạng cặp. Anh ơi lên, anh ơi đẻ lên. Vô anh cặp anh nghĩ cho mày. Ba con bốn đứa, bốn đứa. Má sáu cũng chúc mừng cho hai chồng con trăm năm hạnh phúc, làm ăn phát đạt ha. Sanh con trai đàn lòng, gái Úc. Rồi má sáu chúc mừng con. Thiệu ơi, có vợ nó thiếu con á. Đó là Tư. Anh hai nói chuyện nè, anh hai phát biểu nè. Anh hai mời rượu. Anh hai mời rượu mừng cho chú. Ngày mai đám cưới con, chú với thím chúc con luôn luôn gặp được nhiều may mắn, thành đạt trong cuộc sống.
Xin chúc mừng cho
xuân thêm hồng. Cuộc đời ai biết, ai ngờ đâu đó mối tình đầu. Thắm mối tình đầu. Dù lòng chưa nói nên mùa xuân ngọt quá đôi môi. Dù anh nói thương em quá, dù anh nói yêu em hoài, mong cho đôi ta đẹp mối duyên tình đầu năm. Đón xuân mới hân hoan mọi nơi, đón xuân mới quê hương đẹp hơn. Có lá hoa, có tiếng ca rộn rã. Chúc năm mới quê ta giàu hơn, chúc năm mới tương lai rạng ngời. Cho duyên tình lứa đôi đẹp mùa xuân mới. Đón xuân mới hân hoan mọi nơi, đón xuân mới quê hương đẹp hơn. Có lá hoa, có tiếng ca rộn rã. Năm mới quê ta giàu hơn, chúc năm mới tương lai rạng ngời. Cho duyên tình lứa đôi đẹp mùa xuân mới. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cánh xa đợi chờ. Đường sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiểu hoa có đôi phù rể. Còn trong đời bạn bè dăm tên, và ngoài ra đã xa biển rồi đâu còn. Câu khoan họ thích gửi lại quê hương.
nửa câu mang theo qua núi qua đèo, mang tới quê trong tấm lòng thủy chung. Người ơi, người ơi, ngựa ô tơ hồng, họ ơi, quan họ theo chồng, quan họ theo chồng, tình ta một lòng đục trong bên nước. Qua cầu một phen chim sao lạ lơi, người ơi, làm dấu miệt vườn. Người ơi, người ơi, ngựa ô tơ hồng, ngựa ô tơ hồng, họ ơi, họ ơi, quan họ theo chồng, quan họ theo chồng, tình ta mặn nồng trầu cao quấn quýt. Như bóng với hình đưa nhau về dinh, họ ơi, làm dấu miệt vườn. Em ơi, lại đây anh nói em nghe nè. Dạ. Mau mau theo anh về miền Tây. Anh ơi, miền Tây có vui không anh? Ở miền Tây đồng ruộng cò bay thẳng cánh, mà người miền Tây chất phác lắm đó. Dạ. À còn nữa, anh dắt em về nhà bác Tám của anh chơi, cũng vui tánh lắm, em thích không? Dạ thích ạ. Yêu vàng chờ ai để em chứ theo chàng, dằm dí theo chàng hướng về đất phương Nam. Đồng xanh mênh mông con nước xuôi dòng, nơi ấy miệt vườn tình thương mến thương. Lục lạc đồng đen ngựa ô chữ lên đường, nửa câu quan họ thiết gửi lại quê hương. Nửa câu mang theo qua núi qua đèo, mang tới quê trong tấm lòng thủy chung. Người ơi, ngựa ô tơ hồng, qua cầu một phen chim sao lạ lơi, người ơi, làm dấu miệt vườn. Người ơi, người ơi, ngựa ô tơ hồng, ngựa ô tơ hồng, họ ơi, quan họ theo chồng, quan họ theo chồng, tình ta mặn nồng trầu cao quấn quýt. Như bóng với hình đưa nhau về dinh, họ ơi, làm dấu miệt vườn. Khóc là khóc con ngựa ô, ô anh ô ngựa ô anh khóc. Oh,
à ô, ngựa ô, anh thắng cái kiểu vàng. Anh trà khốt mạc, lục lạc đầm đen bút, sen lá dặm, dây cương nhuộm thăm can rồi anh bịt đồng hồ. Về nhà.
pháo rơi đầy đường quê tôi trai gái vui trong lòng cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhớ bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu vui kia thăm mãi bên giàn trầu mai sau đôi lửa chung nhịp cầu cầu đưa em qua bên sông nhịp cầu đưa em qua phố đông gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng theo anh về phố chợ thanh thang qua bên trai chúng tôi xin gửi lời chào mừng và xin chúc toàn thể cho cái chủ hôn bên gái và đoàn đưa dâu những lời chúc tốt đẹp nhất đề nghị chúng ta cho chàng pháo tay ạ. Và kính thưa quý vị thì để có được cái buổi lễ thành hôn ngày hôm nay thì gia đình bên trai của chúng ta cũng đã đến gia đình bên gái để tổ chức lễ thành hôn tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 24 tháng 11 năm Bính Thân và gia đình bên gái đã đón tiếp gia đình bên trai hết sức là nhiệt tình. Và ngày hôm nay ngày 26 tháng 11 năm Bính Thân gia đình bên trai hân hạnh đón tiếp chủ hôn bên gái và đoàn đưa dâu đến gia đình của chủ hôn bên trai để làm lễ thành hôn cho đôi bạn trẻ. Thì kính thưa quý vị, như chúng ta đã biết thì dân tộc Việt Nam của chúng ta luôn tự hào với nguồn gốc con rồng cháu tiên, và càng tự hào bao nhiêu chúng ta càng phải có nhiệm vụ giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc đã được lưu truyền trên 4.000 năm văn hiến. Và một trong những nhiệm vụ đó là duy trì và phát triển nội giống mà khởi điểm bằng lễ thành hôn. Kính thưa quý vị, sau một thời gian tìm hiểu được ông Tơ bà Nguyệt xe duyên và gia đình hai bên cho phép, đôi bạn trẻ Nguyễn Lê Trung An và Nguyễn Thị Bảo Hương cảm thấy tâm đầu ý hợp và được phép của hai gia đình chọn ngày hôm nay, ngày 24 tháng 12 năm 2016, nhằm ngày 26 tháng 11 năm Bính Thân là ngày lành tháng tốt để tổ chức lễ thành hôn dưới sự chứng kiến của đông đủ nội ngoại hai bên. Kính thưa quý vị, trong buổi lễ thành hôn hôm nay, đại diện cho gia đình và thân tộc bên trai thì gồm có sự hiện diện của bà nội của chú rể Nguyễn Lê Trung An, ông bà ngoại của chú rể Nguyễn Lê Trung An, và ngoài ra còn có đại diện của nội ngoại hai bên. Kính thưa quý vị, vì tư gia của chủ hôn bên trai cũng hơi chặt cho nên cái điều kiện đó chúng ta không có đón tiếp đầy đủ bà con trong thân tộc nội ngoại hai bên được, nên chúng ta sẽ gặp nhau đầy đủ ở nhà hàng khi chúng ta kết thúc các phần lễ tại tư gia này. Và kính thưa quý vị, cùng toàn thể bà con có mặt trong các buổi lễ thành hôn ngày hôm nay thì thực hiện cái truyền thống của dân tộc Việt Nam, thì để tổ chức cái lễ thành hôn ngày hôm nay dưới sự chứng kiến của toàn thể quý vị trong giờ phút long trọng này, chúng tôi kính trình với toàn thể quý vị gia đình và thân tộc bên trai, chúng tôi được hân hạnh đón tiếp ông bà nữ chủ hôn, đề nghị chúng ta cho tràng pháo tay ạ. Và đoàn đưa dâu thì vì cũng là đường xá rất là xa xôi cho nên là cũng chỉ có đại diện bên nội bên ngoại của cháu Bảo Hương có mặt trong cái buổi lễ thành hôn tại nhà của nam chủ hôn. Tiếp theo của nội dung buổi lễ, chúng tôi xin thờ tổ tiên để kính trình với ông bà tiền nhân quá cố, để kính trình với ông nội của chú rể Nguyễn Lê Trung An, là ngày hôm nay gia đình sẽ tổ chức lễ thành hôn cho chú rể Nguyễn Lê Trung An sánh duyên cùng Nguyễn Thị Bảo Hương. Xin mời ông bà nam chủ hôn, chúng ta sẽ thắp hương trước bàn thờ để kính trình với ông bà tiền nhân quá cố và ông nội của chú rể.
Đô Tân Hôn, Nguyễn Lê Trung An và Nguyễn Thị Bảo Hưng. Đề nghị chúng ta cho chào pháo tay ạ. Và kính thưa quý vị, chú rể Nguyễn Lê Trung An đã được sinh ra và lớn lên trong một gia đình có truyền thống giáo dục tốt đẹp. Và ngày hôm nay được sự chấp thuận của gia đình hai bên tổ chức lễ thành hôn sánh duyên cùng với Nguyễn Thị Bảo Hương. Thì trong giờ phút long trọng này, cô dâu và chú rể sẽ thắp nhang trước bàn thờ tổ tiên, trước bàn thờ của ông nội, để trước là kính trình với ông bà tiền nhân quá cố, kính trình với ông nội. Ngày hôm nay là cái ngày trọng đại, Nguyễn Lê Trung An sẽ sánh duyên cùng với Nguyễn Thị Bảo Hương và hứa với ông bà tiền nhân quá cố sẽ cố gắng xây dựng được gia đình hạnh phúc để đáp lại tấm thịnh tình của tất cả bà con trong thân tộc nội ngoại hai bên. Bây giờ xin mời cô dâu chú rể quay vô trong để chúng ta làm lễ bàn thờ tổ tiên. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên. Và bao lần nữa thì chúng ta cho chào pháo tay để chúc mừng cho cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc ạ. Và tiếp theo đó thì cô dâu và chú rể sẽ ra mắt bà con nội ngoại hai bên, rồi sau đó sẽ dân rượu của cha mẹ hai bên để tỏ hiếu kính. Duyên thắm duyên nồng, thiền đã sang sông, đậu bến uyên ương, tình đã duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai mua. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày, miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay, kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn khít, sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắt son môi duyên trầu cau, tình đắm. Duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông, đậu bến uyên ương, tình đáng duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay, miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay. Mơ thần tiên, tình
kết duyên đẹp đôi. Cha mẹ đời bên đến rất vui mừng, cùng chúc cho hai họ vững bền. Đây là cậu Bảy của con. Mời mời cậu Bảy uống rượu chúc mừng cho cháu. Bên nội sẽ có đôi lời chúc mừng cho hai họ, chúc mừng cho cô dâu chú rể và nhắn nhủ để giao nhiệm vụ cho cô dâu chú rể sẽ sống tốt, sẽ phát huy cái truyền thống tốt đẹp của gia đình để là xây dựng được cái gia đình hạnh phúc, đắp lại cái niềm tin của bà con trong thân tộc hai bên. Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu ông Út đại diện bên nội là ông Nguyễn Anh Hiền đại diện bên nội sẽ phát biểu trong cái buổi lễ long trọng ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời chú. Ông bà trưởng tộc, kính thưa thân tộc hai họ và toàn thể quý khách, hôm nay tôi rất là vui mừng được đến đây tham dự và chứng kiến lễ thành hôn của Trung An và Bảo Hương. Trước hết xin chúc cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc. Và cũng trong buổi lễ hôm nay tôi cũng cảm nhận được cái niềm vui của bậc làm cha làm mẹ. Vì bậc làm cha làm mẹ ai cũng rất là vui mừng khi chính bản thân của mình đứng ra tổ chức lễ thành hôn cho con của mình, dù đó là trai hay gái. Hôm nay hai gia đình ông bà Nguyễn Chí Trung và Lê Hồng Ngọc Bích chủ hôn họ nhà trai và ông bà Nguyễn Anh Dũng Lưu Thị Vinh chủ hôn họ nhà gái rất là vinh dự được đón nhận niềm vui đó trước sự chứng kiến của thân tộc hai họ và toàn thể quý khách. Niềm vui đó có được trong hôm nay là do buổi lễ thành hôn của Trung An và Bảo Hương đã nên duyên cầm sắc, thì đương nhiên hai họ và chủ hôn họ nhà trai nhà gái sẽ kết tình nghĩa thông gia. Vậy tôi xin chúc cho tình nghĩa thông gia luôn luôn tốt đẹp, gắn bó và mãi mãi bền vững. Thì kính thưa quý vị, với vai trò là chú ruột của ông bà chủ hôn họ nhà trai và ông của cô dâu chú rể, thì tôi cũng xin phép hai họ được có đôi lời để nhắn nhủ đến cô dâu và chú rể. Trung An và Bảo Hương thân mến, thì nhân ngày vui của hai cháu thì ông Út có mấy điều để nhắc nhở hai cháu. Vấn đề đầu tiên là hai cháu phải biết kính trọng và vâng lời cha mẹ đôi bên, luôn luôn xem cha mẹ đôi bên như là cha mẹ ruột của mình, có trách nhiệm giữ gìn truyền thống tốt đẹp của gia đình hai bên. Làm thế nào để xứng đáng là dâu hiền rể thảo. Vấn đề thứ hai, trong xây dựng tương lai và hạnh phúc thì hai cháu phải cố gắng lao động. Lao động ở đây gồm có lao động bằng trí óc, lao động bằng chân tay. Vì chỉ có lao động thì mới đem lại cuộc sống vinh quang và hạnh phúc. Mà muốn có cuộc sống vinh quang và hạnh phúc thật sự thì hai cháu phải lao động. Cái vấn đề thứ ba là hai cháu là còn trong cái lứa tuổi trẻ, không vì hạnh phúc riêng tư mà quên bổn phận mình đối với xã hội, nên góp phần góp sức vào xây dựng đất nước phồn vinh và giàu đẹp. Và một cái vấn đề thứ tư là hôn lễ hôm nay đã chính thức cử hành thì hai cháu đã chính thức là vợ chồng với nhau.
Vì vậy cũng nên nhớ rằng dù cho vật đổi sao dời, tình chồng nghĩa vợ trọn đời bên nhau. Thì ông có mấy lời như vậy, hai cháu cố gắng thực hiện cho bằng được. Vì nó ví như là ánh sáng của mặt trời để xoay đường đưa con thuyền lương duyên giai ngẫu của hai cháu hướng về ánh bình minh sáng lạng, huy hoàng và tràn đầy hạnh phúc. Đó là niềm mong ước của thân tộc hai họ cũng như toàn thể quý khách ở đây. Kính thưa quý ông, kính thưa quý bà, buổi lễ thành hôn của Trung An và Bảo Hương đến đây đã hoàn thành tốt đẹp, và cộng lại với sự góp mặt của tất cả thân tộc hai họ cùng toàn thể quý khách làm cho buổi lễ hôm nay tăng thêm phần long trọng. Đó là bước đầu hạnh phúc của đôi tân hôn và cũng là bước đầu thân thiện giữa thân tộc đôi bên. Và tôi xin chúc mừng. Tiếp theo, tôi cũng xin đại diện cho ông Nguyễn Chí Trung và bà Lê Hồng Ngọc Bích, chủ hôn họ nhà trai, mời toàn thể tất cả quý khách dùng trà, bánh, đàm đạo trong giây lát. Sau đó, kính mời thân tộc họ nhà trai, kính mời thân tộc họ nhà gái cùng toàn thể quý khách đến nhà hàng Đức Phát trên đường Phạm Thái Bường để dùng một tiệc rượu với gia đình chủ hôn họ nhà trai. Và trước khi dứt lời, cũng một lần nữa xin chúc quý ông, quý bà được nhiều sức khỏe để có cuộc sống vui tươi và hạnh phúc. Xin trân trọng kính chào. Chồng từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Chúc mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa. Đường đi tuy có không xa, đường về trong tiếng hoa ca. Chúc nàng đường luôn hạnh phúc, bên người chồng yêu mặn mà. Chàng tình xuân đậm đà, ngọt nhà nồng ngát hương hoa. Nay chim đã sơ lòng, tình ta nên duyên vợ chồng. Từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp nàng. Xa...
hát duyên dáng đưa anh chìm trong cõi mơ. Nhạc bừng lên ta hòa vang cùng câu hát, ta đi bên nhau mắt môi như thầm nói muôn câu yêu thương giữa bao la tuyệt vời, muôn bông hoa tươi sẽ dâng hương ngàn lối. Em ơi vai kề vai đi tới, bước bên nhau dài lâu, bước quên đi buồn sâu. Tình yêu tình yêu tình yêu đã đến, anh thôi chờ mong có em trong vòng tay, có em trong đời này. Tình ta tình ta tình ta sẽ mãi lung linh xanh ngời. Thế gian kia đổi thay, trái tim reo từng ngày. Người ơi người ơi người ơi hãy cứ tin anh người ơi, trái tim anh từ đây sẽ trao em từng ngày. Cùng nhau cùng nhau cùng nhau trọn đời này em ơi. Dương gian đưa anh chìm trong cõi mơ, nhạc bừng lên ta hòa vang cùng câu hát, ta đi bên nhau mắt môi như thầm nói muôn câu yêu thương giữa bao la tuyệt vời, muôn bông hoa tươi sẽ dâng hương ngàn lối. Em ơi vai kề vai đi tới, bước bên nhau dài lâu, bước quên đi buồn sâu. Tình yêu tình yêu tình yêu đã đến, anh thôi chờ mong có em trong vòng tay, có em trong đời này. Tình ta tình ta tình ta sẽ mãi lung linh xanh ngời. Thế gian kia đổi thay, trái tim reo từng ngày. Người ơi người ơi người ơi hãy cứ tin anh người ơi, trái tim anh từ đây sẽ trao em từng ngày. Cùng nhau cùng nhau cùng nhau trọn đời này em ơi. Bước bên nhau dài lâu, bước quên đi buồn sâu. Tình yêu tình yêu tình yêu đã đến, anh thôi chờ mong có em trong vòng tay, có em trong đời này. Tình ta tình ta tình ta sẽ mãi lung linh xanh ngời. Thế gian kia đổi thay, trái tim reo từng ngày. Người ơi người ơi người ơi hãy cứ tin anh người ơi, trái tim anh từ đây sẽ trao em từng ngày. Cùng nhau cùng nhau cùng nhau trọn đời này em ơi. Dài mình anh bên góc phố thênh thang cùng bao yêu thương, nhìn nàng đẹp từ mây trong nắng với bao tình yêu trong tim. Nụ cười nàng làm cho tim anh đã mang thương nhớ đắm say. Để chờ nàng từng đêm bên nơi ấy mang câu hát để nghe. Mong chờ từng đêm anh nguyện cầu tình yêu đẹp như tình cầu, bao đêm mơ về em mãi mong đôi ta trọn đời có nhau. Rồi từng ngày dần qua anh bước đến nơi mình luôn bên nhau, anh chờ em và đời tình yêu mong nhớ với bao niềm vui trao nhau. Tình đau là tình yêu luôn mang đến bao hạnh phúc khó phai. Trọn đời thật lòng anh vẫn chỉ mãi nhớ bóng dáng cũ em. Với những câu thề mà đôi ta nguyện cầu, tình yêu trong tim mình ngàn năm vẫn không phai mờ. Đôi ta kề bên ước cho đôi ta trọn đời có nhau. Dẫu biết yêu nàng là tiếng anh mong chờ, từng đêm anh nguyện cầu tình yêu đẹp như tình cầu, bao đêm mơ về em mãi mong đôi ta trọn đời có nhau. Yeah.
cùng toàn thể nhân viên nhà hàng xin được gửi đến trước ban viên hai họ lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị và khách kính mến, khi cơn gió mùa xuân về mang theo hơi thở của tình yêu, cũng chính là lúc trăm hoa đua nhau nở để chào đón một năm mới, một hạnh phúc mới. Chúng ta hãy cảm nhận một mùa tràn đầy yêu thương, tràn đầy sức sống mãnh liệt mà đôi trai gái cùng về bên nhau để xây dựng mái ấm gia đình mà bấy lâu đã hằng mong đợi. Và hôm nay đây, nhân ngày lễ tân hôn của chú rể, Trung An sánh kim cùng cô dâu Bảo Hương. Như chúng ta đã biết, suốt cuộc đời nuôi con vất vả, chỉ mong sao trông thấy con mình được khôn lớn lên người. Trong ngày hôm nay, kêu hát Thanh Bình trân trọng kính mời lên sân khấu đại diện dụng hôn họ nhà trai. Xin được mời ông Nguyễn Trí Trung và bà. Và người đẹp tuyệt vời của đứa trẻ chúng em. Hôm nay bà rất vui biết về lễ đại hạnh phúc để ra mắt toàn thể quý vị quan khách. Trước cánh cò cộng nắng cộng mưa, mẹ tôi cộng đủ bốn mùa nắng mưa. Ngay bây giờ quý vị thấy được hình ảnh của người cha thân thương và người mẹ tuyệt vời của cô dâu Bảo Hương. Trong giây phút này, cho phép Thanh Bình trân trọng kính mời lên sân khấu đại diện chủ hôn họ nhà gái. Vâng, và ngay bây giờ xin mời quý vị hãy dành một tràng hoát tay nồng nhiệt để chào đón tân lang tân nương đẹp nhất trong ngày vui hôm nay. Xin được chúc mừng chú rể Trung An sánh kim cùng cô dâu hạnh phúc. Trăm hoa đẹp nhất hoa hồng, đời người con gái đẹp ngày hôm nay. Một ngày tôi được tái sinh, em là ánh nắng bình minh tuyệt vời. Và kính thưa quý vị, không có gì vui sướng hơn khi được hiện diện trước mắt quý vị quan khách ở đây. Giờ đây hai gia đình chúng tôi cùng Đoàn Viên Ngân và toàn thể nhóm múa của nhà hàng Đức Phát Hoàng Gia xin được long trọng ra mắt toàn thể quý vị quan khách. Kính thưa quý vị, mái ấm gia đình là ước vọng của con người. Gia đình hạnh phúc là nơi nâng đỡ cho tâm hồn và để tiếp thêm nghị lực niềm tin cho đôi bạn trẻ của chúng ta ngày hôm nay dễ dàng vươn tới đỉnh cao của cuộc sống.
Và trong ngày hôm nay, sự có mặt quý vị là một món quà vô cùng ý nghĩa, góp sức cho ngày cưới hôm nay càng thêm long trọng hơn. Và để đáp lại ân tình đó, đại diện chủ hôn họ nhà trai của chúng tôi, bác Tư chú rể, ông Nguyễn Hồng Phước có đôi lời tri ân, đôi lời phát biểu cảm tưởng trong ngày vui hôm nay. Xin được trân trọng kính mời chú. Kính thưa quý bà, trong thời tập khai họ, kính thưa quý vị khách quý, đã từ rất lâu rồi chúng ta thường nghe các nhà khoa học khẳng định rằng nơi nào có nước, nơi đó có sự sống. Còn các nhà thơ thì nói rằng nơi nào có sự sống thì nơi đó có tình yêu. Và hôm nay chúng ta có mặt tại đây để chúc mừng cho tình yêu đôi lứa. Kính thưa quý vị, sau một thời gian tìm hiểu được ông Tơ và Nguyễn Xê Duyên và gia đình hai bên cho phép, đôi bạn trẻ Nguyễn Lê Trung An và Nguyễn Thị Bảo Hương đã quyết định chọn ngày hôm nay, ngày 24 tháng 12 năm 2016 nhằm ngày 26 tháng 11 năm Bính Thân là ngày là tháng tốt để tổ chức lễ thành hôn với sự chứng kiến chúc mừng của đông đủ toàn thể bà con trong thân tộc hai họ. Thay mặt cho gia đình ông Nguyễn Chí Trung và bà Lê Hồng Ngọc Bích, chúng tôi xin chân thành cảm ơn. Và trong lúc đón tiếp buổi tiệc thành hôn hôm nay, nếu có điều gì sơ xuất, mong quý vị lượng tình đối với cô dâu chú rể và gia đình chủ hôn mà bỏ qua cho. Trước thềm năm mới, thay mặt cho chủ hôn họ nhà trai, chúng tôi xin kính chúc toàn thể quý vị được mạnh khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Một lần nữa xin cảm ơn và kính mời toàn thể quý vị dùng với gia đình chủ hôn họ nhà trai một buổi tiệc rượu thân mật để thay cho lời cảm ơn của chúng tôi. Xin cảm ơn và trân trọng kính chào. Vâng, xin mời chú Phước rất nhiều. Những lời nói, những câu chia sẻ tri ân rất là đậm đà. Mong rằng Thanh Bình được gặp chú nhiều lần hơn nữa để học hỏi thêm nè. Xin vị dành cho chú Phước một tràng pháo tay về. Xin cảm ơn chú. Và kính thưa quý vị, khi nói đến một tình yêu mỹ mãn, trước tiên ta phải có một tình yêu chân thành. Và để có được mọi sự thành công, cũng như được cùng sánh vai với người bạn đời trăm năm đi suốt con đường hạnh phúc, đó là cả một trong tình vô giá mà được tạo nên bằng sự che chở từ trái tim ấm áp của đấng sanh thành. Trong ngày hôm nay, đôi ngư sẽ dâng lên song thân ly rượu ấm nồng để đền đáp công ơn sinh thành và giáo dưỡng. Rồi, chú thích nhận giùm con rồi bố. Kính dâng ly rượu song thân chứng minh con trẻ đền ơn sinh thành. Cảm ơn cha mẹ dưỡng lành cho con và kính thưa quý vị quan khách kính mến, nhân ngày vui hôm nay quý vị quan khách nhận được thiệp hồng báo tin vui để hội ngộ về nhà hàng Đức Quán Hoàng Gia chúc mừng cho ngày lễ tân hôn nay. Vậy thì xin mời quý vị cùng đốt lên cho thành đầy, nâng lên cho thành cao để chúc mừng tình thông gia hai gia đình được thắt chặt kể từ ngày hôm nay. Xin mời đại diện hai bên gia đình bước đến cùng đi chúc mừng hạnh phúc cho đôi trẻ. Xin mời quý vị nâng lên cùng đứng không ạ? 1, 2, 3, vô! Chúc cho đôi nương trăm năm gắn bó duyên tơ tóc. Chúc cho gia hai tộc bền đặc nghĩa thâm sâu. Chúc cho đôi nương mãi mãi bên nhau trăm năm hạnh phúc. Chào hỏi sức khỏe để cùng trở về bàn tiệc chiêu đãi những vị khách quý. Xin chân thành cảm ơn sự hiện diện của hai gia đình. Khi tình yêu mang đến niềm tin và hạnh phúc thì tháp rượu champagne long lanh rực rỡ trong ngày cưới, đó chính là đỉnh cao của mọi thăng hoa. Xin quý vị và các bạn dành một tràng pháo tay để nghi thức của rượu champagne xin phép được bắt đầu. Quý vị và các bạn kính mến, xin mời quý vị và các bạn hướng mắt về sân khấu để cùng chiêm ngưỡng một bức tranh tuyệt vời của mãn nguyện xây đắp hôn nhân cùng với chàng trai của quê hương đất Bình, đó là chú rể Trung An. Rượu nồng tan gót
nhà ly, thắm tình chi kỷ không gì vui hơn. Trăm năm gắn bó keo sơn, dẫu bao gian khó không sờn ai ơi. Và kính thưa quý vị, niềm vui với đôi ương càng được nhân đôi khi cùng nhau tay trong tay cắt đôi chiếc bánh cưới, hầm trao nhau tình đẹp. Một nghi thức rất là dễ thương, đó là họ đã cùng cắt nhau chiếc bánh. Và sự chia buồn của đôi ương kể từ ngày hôm nay, quý vị thấy hình ảnh của chú sẽ chúc em và cô dâu Bảo Hương rất dễ thương. Họ trao cho nhau miếng bánh chung tình, khắc câu nghĩa thủy chia mình tên nhau. Hôm nay đến mãi ngàn sau, quê hương hòa hiệp thắm bao nghĩa tình. Và kính thưa quý vị, giờ đây chỉ còn một phút nữa thôi, xin mời quý vị cùng hướng mắt về sân khấu để cùng chứng kiến. Và kính thưa quý vị, để chúc mừng cho tân lang tân nương trăm năm tình duyên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê với nghi thức uống rượu chờ voi. Vậy thì quý vị và các bạn dành cho Dương bằng một tràng pháo tay thật to với nghi thức này được không ạ? À? 1, 2, 3, vô! Anh hứa xuân này ta có nhau, ban mai rực rỡ cánh hoa đào, nhờ trắng tớ mỏng sẽ thành dị, thiêu trọn tên ta dưới sắc màu. Dành cho Bảo Hương và chia sẻ chung em trong ngày của hôm nay, Thanh Bình xin phép trao trả đôi ương về với vòng tay của tất cả quý vị để nhận được những lời chúc tốt đẹp nhất cho đôi ương. Và trong tiệc cưới ngày hôm nay, trong việc chiêu đãi cũng như tiếp đón, có điều gì sơ sót, mong vị thương lòng của đôi bạn trẻ mà bỏ qua cho gia đình. Một lần nữa, thay mặt ban giám đốc và toàn thể nhân viên của nhà hàng Đức Phát Hoàng Gia, xin chúc cho toàn thể quý vị được dồi dào sức khỏe, chúc cho đôi ương tình thắm duyên nồng, trăm năm hạnh phúc. Tương lai chung một hương đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng ngời.
bạn tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiện nên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xinh nửa lại vừa đôi. Quang nhiên hai họ chúc cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bạn con ơi, kìa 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 nhà trai hăng hái bên gái kém gì đâu. Xuân ta hát câu bên lâu, ta hát khúc xuân để cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tám, tôi tin năm này tôi cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cho rõ tôi với anh để làm xuôi nghe. Ông xuôi cũng đang nói với bà xuôi, dâu với rể hiền xinh lứa thiệt vừa đôi. Ngày nay xuân một đôi đàn, xa làm vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau thương tròn đời câu sắc son nào phai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn trinh nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin xanh tươi, giữ cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với trời.
sống riêng nhà vui quá vui, tiệc cưới mừng viên nương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vững trong năm thắm duyên đầu mãi bên. Mừng ngày hạnh phúc.
lên đi cô gái, là em chưa ăn, ngại chi lo chi nữa, đã có anh đây rồi. Nhìn em màu áo trắng đẹp như một ánh trăng, đối với anh là cô dâu đẹp nhất. Cười lên đi cô gái, từ đây mai sớm mai nụ hôn anh êm ái sẽ đánh thức em dậy. Cười lên đi cô gái, để cho anh thấy vui, hãy hứa trọn đời ở bên anh nhé. Cho mỗi tơ duyên đẹp đôi. Giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên cạnh, và em là người hạnh phúc nhất khi có anh bên đời em. Trong vòng tay ấm áp anh hứa yêu em trọn đời, trong vòng tay ấm áp ta mãi bên nhau người ơi. Xây hạnh phúc cho mỗi tơ duyên đẹp đôi. Giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên cạnh, và em là người hạnh phúc nhất khi có anh bên đời em. Trong vòng tay ấm áp anh hứa yêu em trọn đời, trong vòng tay ấm áp ta mãi bên nhau người giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên cạnh, và em là người hạnh phúc nhất khi có anh.